Cái chài lớn mà còn không lọt. Thề ra rớt không? Ui trời. Xuống này coi thử được. Cái này bị hư. Cái này hái ra để ấy là hư. Để nó già là hư. Nghe thấy cũng ngon. Bơ hậu. Xíu vậy. Kìa hãy bơi rút xuống. Ồ mày trắng thương sợ này. Cái này dài, hái rồi nó cuốn rồi. Cái ba bể là nó cũng ngon. Cái cuốn nó chưa rộng mà. Hay hái nữa. Hay. Cái này cũng chưa rộng mà sao mấy cái này chắc chín rồi nè. Cái này chín rồi. Cái này mai mốt. Hái tiếp luôn ấy mà. Ê mà nó muốn ấy rồi. Hái luôn đi. Cái này chưa ấy. Nữa rồi. Này. Mình phải ra bên đây nè. Bỏ bên đó luôn đi, cái nhặt. Đụng rồi. Đụng luôn hả? Sao nó bị hết luôn rồi. Vậy má. Đụng hả? Chưa. Thấy không? Trong khi mấy trái này vàng rộm luôn nè. Nè. Có hái bán không? Cái này chưa? Vàng rồi thấy chưa? Cái này đi. Nhẹ nhẹ cái là bung lên luôn. Rụng luôn. Cái này rụng luôn mà. Rụng luôn đây. Đi rụng hết kìa. Sao chứ con không biết con đi làm sao mà nó đắt bét luôn à. Cái này được không ha? Đâu? Có nó bị ấy. Ôi trời ơi má ơi. Wow. Ba coi kiểu gì vậy? Nứt nè. Không. Bán vẫn được. Chị ôm qua đó đi.
này chắc chín rồi chứ gì. Rớt đi. Rớt đi. Rớt đi. Tao rồi, giá đã thiệt chứ. Trái này mà để thúi uổng mà. Lớn. Ơi, máu dặm cái trái này nè chị. Ôi trái với chừng nữa dần. Ôi chừng dặm còn ai. Cái đó Mai mốt mà trồng mà biết là trồng thì chưa được cắt ngọn thử thì nó Trời. đi qua đi lại thì nãy giờ. Mua giống gì? Quá. Con cần con hái cho. Cái gì? Bán bớt đi ăn gì hết. Má vậy mà má với ba mấy bữa nay không nấu, ba cũng thèm bí. Là mẹ rồi bông qua không. Ăn được rồi cho nó lên cái mục khác. Làm tao đang ngó anh. Dưới đây này má trồng chưa to phái vậy đâu. Cái con manh chẹp ra con nát con cái to cái bà ơi. Đủ trái to không? Rồi xong. Nãy giờ đi mấy chục dặm rồi đó. Nướng quá rồi nè. Trái dài không hái. Mọi người đi trước người đi sau. Nó bùi lắm nha mà anh Hương, khúc anh cắt rồi nó bùi ngặn thì. Còn khúc nó chưa hư tái là nó bùi được nè. Đấy. Mấy cái đó thì ma bán cái đi. Cái gì vậy nó không mấy cái khen nó leo dắt cho réo cái leo bớt cái trồng cho cái sóng để dưới cái chiến để lên trên trong. Con thấy trái này nó cũng còn cứng. Mấy trái này. Hết chưa? Có 1 điểm 2 điểm. Qua lại. Cái bí mấy bí to này. Bí là quà đen. Bí là chừng. Mấy năm nữa. Ủa? Đi vô nhà quay. Ông nào? Sáng chân chịu dư không? Mà 2 loại. Trang hết. 2 loại. Thọ đâu dâu. Hai mà đây. Trời ơi nó mệt gì đâu á. Sáng đi tao đi không? Hả? Đi chứ. Cái bơ cái gì? Bán mấy bài cái bác kêu mà được hết. Sư thưa thôi. Mua đừng có phá qua ăn sao? Mua cái lưới ấy là lót. Đó nó mềm mà. Đó cũng máu rớt xuống á. Nó bị sâu hơn rồi mày. Không. Cho nên Đúng không? Cái này gì ăn liền không? Nó khô rang. 2 kg 4. 2 kg 4 lấy 2 kg. Cho em 20 ngàn thôi. Lấy 2 kg thôi. Cái hả? Dạ. Cái tư là bỏ vậy hết. Bà bị khách luôn đó, bà bị đó ăn trong trời. Anh đi kêu cô. Có ông ấy quen kia ông qua cái xuống một phần nước để thôi ra bữa chiều ta mới ăn xuống được cái chiều nước thử rồi sao có mày trổ lên nhiều quá chứ lên gần ấy mà sao con thứ lúc mà có mày nó phơi dí nhớ đọc hết chuyện lớn là chỉ có vỏ chi phải không tao đi bộ cái là phải bỏ hai tự đi bỏ nó hai tự đi sát đây nó xuất vô cái chiều kéo nó cỡ đi nó bị lớn mắt mấy cái bị lớn luôn mấy cái trái dài dài nó đi hoài đúng không giá bị nó hết rồi cha nó phơi dí rồi của mình cây dồn nha ông coi lâu rập với ngày sổ dở quá chưa ơi nó biết đây cái đó này nó biết đây hả nó bùi khô ngon đấy ai đường đá vô á má chạy mà má chạy khi còn mà bé má còn quá giờ còn cái khúc này nó chạy nó để chạy á nó bùi khô ngon cho nên cũng một cái lúa mà cũng còn yến ngon 15 cuối tuần nó đổ anh muốn không má trái rụng đây lá trái này để chiều ăn được á trái đây từ đây có trái cho cô trái nào mà chiều ăn được thì bỏ đi trái màu đó trái đó là 900 trăm không 14 này 14 chiếc này nó ngành như vậy chị cứ coi trái nào nó ngon chị bỏ đi trái này nhỏ quá có phải là 4 kg không không phải rồi đó con này là chưa 14.000 thì được, ký tư.
bao nhiêu để dập đi con, Dập con. Đây đây cái này 14 kg của luôn nè. Trời ơi, đâu cha 14 cái mặt mày tính cho 14 chứ nữa. Giang rồi quả nó chút cũng được gì dữ hả? Một cái chơi nó kêu 14 kg rưỡi. Bỏ bị như vậy. Những lần nữa hẹp con gái. Cái kia màu bà kia con, bà kia dưa con. Bà kia biết Bà bé 4.000. mua dưa bà không có màu chị. Bé hổn đi nhỏ cho bà này nhỏ đây cái nào tại vì biết là đi đến hết rồi hết. Bữa nay anh chở ra nhiều thì bữa nay nó Từ từ. Cân cho bà hả? Đâu đứa tiền ăn không cho bà, không cho bà con. Dạ. Nó ở cái đây chị Tư không vậy? Chị Tư. Hồi nãy nó nói 14 kg đó nặng chị Tư đó. uống cái luôn. Làm thịt con gái này ngon mày. Nha, cho mày thằng đó này. Nuôi không? Sao đứa không sinh đâu không quả thằng người Đâu đang gì? Sinh đâu? Thằng em. thằng em không có. Dập đó nhẹ nhàng thôi con. Thằng em có 2 cái xế. Dòng em 10 mấy ký. Hơn 1 kg luôn. 11 ký là cái món. Cái 2 yếu còn 1 kg 1. Giờ nó cậu nó đen kia, cậu ở đây nó có 1 kg 1 rồi đúng rồi. Cái 2 yếu á. Đâu sao vậy? Mấy giờ bà chọn? Đấy nó bán nãy vậy đấy. Giờ sẽ lấy xuống nước chơi nha. Cầm xuống nước đi. Cầm nguyên bọc luôn. Được rồi. Đi chơi. Đây đó, không có dừa cho em đâu. Trên tay nó bự lắm. Đây đây. Trên này, trên này. Cao đây, cao đi. Đây. Quay. Ra ngoài kìa. Tôi xếp ra đây.
Đúng nước đi về con. Cái chừng cái gì? Cả nước. Nó ngồi xa cái miệng mà. Múc cả nước mới đánh được. Nước Cho con một cuốc. Nước chị đánh ở đầu.